Xin chào các bạn. Trong video này tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách đánh dấu tích và ô vuông trong quần Giả sử như ở đây tôi có hai dạng ô vuông và hai kiểu đánh dấu tích. Thì trong video này tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách đánh dấu tích theo hai dạng này. Thì chúng ta sẽ làm như sau. Đối với dạng đầu tiên á, các bạn chúng ta sẽ nhập là 2611. Nhớ nha, nhập 2611. Sau đó các bạn chúng ta sẽ quét chọn vào số mà các bạn vừa nhập. Sau đó các bạn chúng ta sẽ bấm tổ phím là ALT X Thì lúc này á nó sẽ ra dạng ô vuông có giao tích theo kiểu đầu tiên Còn muốn tạo ra ô vuông theo kiểu giao tích thứ hai này Thì các bạn chúng ta sẽ nhập là 2612 Sau đó quét chọn vào 2612 và bấm tổ phím là ALT X Thì nó sẽ ra kiểu ô vuông đã giao tích theo kiểu thứ hai rồi một cách nữa để bạn có thể là đánh ô vuông có dấu tích thì chúng ta sẽ làm như sau đầu tiên các bạn chúng ta sẽ vào tab là developer nếu như hoặc của bạn không xuất hiện cái tab là developer thì các bạn chúng ta sẽ vào tab file này chọn vào option tiếp theo ở đây các bạn chúng ta sẽ chọn vào dòng là custom my ribbon kéo xuống ở đây á nó có một tab là developer bình thường nó sẽ không được tích vào bây giờ các bạn chúng ta muốn mở tab là developer lên thì các bạn chúng ta sẽ tích vào chọn vào ok thì lúc này á nó sẽ xuất hiện tab là developer rồi để chèn ô vuông cái dấu tích đó thì các bạn vào tab developer và chọn vào ô vuông cái dấu tích ở đây đó bình thường nó sẽ là ô vuông trống này các bạn muốn xuất hiện dấu tích các bạn chọn vào bấm vào lần nữa nó mất đi chọn vào còn muốn là thay đổi thành biểu tượng này thì các bạn chúng ta sẽ chọn vào property này rồi ở dòng là Checker simple bấm vào change ở đây các bạn chúng ta sẽ bấm vào bộ tên chữ xuống và chọn là phong winding nha. Kéo xuống. Chọn vào kiểu này. Bấm vào OK. OK. Đó, thì nó sẽ ra kiểu đầu tiên. Đó thấy không? Cực kỳ đơn giản luôn. Đó, như vậy là trong video vừa rồi, tôi vừa hướng dẫn cho bạn cách đăng tiếp và ô vuông trong Word Nếu thấy video hay, hữu ích, thì bạn hãy đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều người khác cùng xem. có ơn theo dõi.